I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Nhân dịp một mùa Giáng sinh 2017, Ưng Hoàng Phúc xin cầu chúc cho tất cả quý vị khán giả của KingLive sẽ có một mùa Giáng sinh sự an lành, vui vẻ, hạnh phúc bên cạnh những người thân yêu trong gia đình của mình. Và nhân dịp năm mới, xin cầu chúc cho tất cả quý vị sẽ có một năm mới dồi dào sức khỏe, gia đình luôn luôn gặp nhiều điều may mắn, bình an và phát tài phát lộc.